Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh mặn nha. Một món bánh mặn bột gạo kết hợp bên trong là nhân thịt thì mình ăn nó không có bị ngán. Khi ăn mình chan thêm chút xíu nước mắm chua ngọt tỏi ớt nữa. Ăn no căng bụng luôn. Thì bây giờ mời các bạn cùng xem video ha. Đầu tiên là mình dùng 250g bột gạo ha, loại mịn hay loại hạt cũng được. Bên đây là 100g bột nếp và 50g bột năng để tạo độ dai bánh. Chút xíu muối. 250g bột gạo mình cho hết vào thau. 50g bột năng mình cũng cho vô luôn ha, chút muối nè. 600ml nước các bạn sẽ cho hết vô. Rồi mình sẽ khuấy cho phần bột này nó hòa tan. Còn riêng đối với bột nếp thì các bạn để lại chút xíu mình mới cho vào sau ha. Bột này mình dùng bột lọc, nó sẽ hơi dơ chút nên các bạn sẽ lọc qua cái rây để loại bỏ bụi bặm á. Mình lọc vậy thì bột của mình nó cũng mịn nè. Lọc xong thì các bạn cứ để yên nha. Bánh mà muốn ngon thì phải để bột nó nghỉ ít nhất cũng khoảng 15 cho đến 30 phút thì bánh của mình nó mới ngon. Mình sẽ lọc hết rồi để qua một bên. 200g thịt nạc vai heo hay là nạc dăm mình xay ra. 2 cái củ cải trắng nha. Nửa cái củ cà rốt thôi cho nó có màu đẹp nè. Hành lá vài cọng, rồi cái mình thêm hành tím nữa chút nữa mình băm. Củ cải trắng thì các bạn sẽ bào sợi nhỏ nhỏ thôi, mình bào cho nó đều. Bào vậy chút xíu nữa mình sẽ bóp nước nó ra, nó không có bị cay và nó không có bị hăng cái mùi của củ cải. Thêm vào đây chút muối. Các bạn sẽ bóp cho nó ra cái chất cay nè. Có thể cho thêm chút xíu nước. Mình bóp xong cái mình để yên khoảng 5 phút là được rồi, cho nó ngấm. Cà rốt các bạn cũng bào luôn. Đối với cà rốt thì không có cần phải bóp muối. Mình có thể cho một chút xíu đường vô mình bóp cũng được. Dắt cho cái củ cải này nó khô ráo ha. Mình rửa lại một nước để loại bỏ cái chất muối mặn. Phải khô thì nhân của mình nó mới ngon ha. Củ hành tím mình băm ra 2 củ này, bây giờ cho vào trong cái dầu mình phi thơm cho nó dậy cái mùi lên ha. Rồi sau đó các bạn sẽ lấy cái phần thịt nạc heo mình cho vô mình xào. Nhớ để lửa lớn để cho phần thịt này nó săn lên. Thịt nạc thì các bạn đừng có dùng cái nạc lưng, nó sẽ bị khô. Thịt săn rồi mình cho tiếp 2 loại củ cải vô, củ cà rốt và củ cải trắng. Cũng xào đều lên nha. Nhớ để lửa lớn luôn cho nó đừng có bị ra nước phần nhân. Củ cải trắng này mình đã vắt nước rồi cho nên là nó không có bị hăng và cay. Gia vị thì mình sẽ có ở đây muối, đường, bột ngọt và một ít tiêu. Xóc đều lên ha. Nhân của mình nó không có bị ra nước nè. Nhưng không ra nước thì vô bánh mới ngon. Cuối cùng là các bạn sẽ cho hành lá sắc nhỏ vô. Hành lá giúp dậy cái mùi thơm. Phần nhân mình xào sơ qua nữa là được rồi, tại vì bánh chút mình còn hấp cho nên không có cần phải xào cho nó chín kỹ quá. Quay trở lại cái chảo bột, bây giờ mình sẽ thêm vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn để ở mức lửa trung bình ha. Mình khuấy vậy nè, giúp cho bột của mình nó đặc, lấy trùng bột. Vừa khuấy mình vừa đẩy để cho bột nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo. Khuấy chút xíu bắt đầu nó sẽ hơi nặng tay. Lúc này các bạn sẽ thấy bột nó đặc lại từ từ rồi đó. Mình vẫn tiếp tục khuấy cho nó đặc mà không có còn thấy bột ướt nữa mới được. Rồi giờ tắt bếp nhắc nó xuống. Lúc này bột sẽ vẫn còn nóng. Các bạn sẽ cho tiếp 100g bột nếp hồi nãy mình chuẩn bị đó. Mình cho vô luôn ha. Nó sẽ kết dính với bột nếp. Tại vì đối với bột nếp thì không có cần phải nóng quá. Rồi trộn đều lên. Bánh vừa có bột nếp vừa có bột năng, bột gạo sẽ giúp cho phần bánh của mình nó dai mềm, dẻo. Chứ nó không có bị cứng. Nhồi cho nó mịn lại. Bột này là nó vừa luôn á. Vậy là được rồi ha. Phần bột vậy là ngon lắm rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ thoa dầu ăn vào trong tay. Các bạn sẽ bắt đầu mình vo cái bánh luôn. Mình làm cái bánh hình tròn nha.
cho cái cục bột nó tròn tròn á, rồi các bạn hãy lấy á, mình ấn một lỗ ở giữa, sẽ cho nhân vô để gói. Bánh bột gạo hấp kết hợp với nhân củ cải thịt, ngon mà dễ lắm các bạn. Nhân củ cải ăn nó cũng thơm nữa. Sẽ cuộn nó vô, vừa có thịt vừa có củ nên là mình ăn nó cũng no và đầy đủ dinh dưỡng. Túm cho nó sát lại ha. Rồi bây giờ mình vo tròn lại. Nhớ là cái bánh nào các bạn cũng nhớ thoa chút xíu dầu vào trong tay ha, thì cái bánh của mình nó sẽ không có bị dính, khi mà hấp nó cũng không có cứng. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm á, thì mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào phần mô tả video nha, mình để đường link sản phẩm á, bấm mua ủng hộ mình với ha. Mình gói xong thì mình vo tròn lại, rồi các bạn sẽ xấp qua bên cái nồi hấp luôn. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến chống dính á, cho bánh nó đừng có bị dính, hoặc là các bạn lót bằng lá chuối cũng được nữa. Bắt sẵn nước sôi thì mình sẽ cho bánh lên mình hấp. Hấp ở mức lửa trung bình thôi, trong vòng 15 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian á, thì mình tắt bếp luôn ha, bánh lúc này nó chín rồi. Các bạn thấy bột nó trong veo vậy nè, nhưng nó ló ra bên ngoài là bánh nó chín. Còn mà thấy nó còn hơi đục quá là bánh chưa có chín. Rồi bây giờ mình sẽ xóc nó ra. Do là hồi nãy đã có thoa dầu ăn vào trong tay khi mà nắng bánh, cho nên là bánh của mình nó bóng lắm. Còn các bạn mà không thoa dầu ăn vào tay á, thì khi mà hấp bánh chín á, nhớ quét lên trên cái mặt bánh một ít dầu ăn, để bánh của mình để nguội nó không bị khô. Khi ăn thì mình cho lên một ít hành tím phi thơm nữa nè. Rau thơm mình cắt nhỏ cùng với cải xà lách đó, mình cho hết lên. Ăn vậy là ngon lắm rồi ha. Một món bánh củ cải hấp với bột gạo, ngon dễ làm nè, mà no bụng. Ăn kèm với nước mắm chua ngọt tỏi ớt nữa, ngon hết sảy luôn. Bánh của mình mềm mềm dai dai, dẻo dẻo, không hề bị cứng mà cũng không quá mềm đâu. Mình sẽ cắt bên trong cho các bạn xem ha. Bánh này là ăn không có ngán luôn á, tại vì mình làm có củ cải đó, cho nên là nó ngọt ngọt thơm thơm. Ăn thêm rau cải vô nữa là nó không bị ngán, no bụng luôn ha. Bữa nào mà thèm bánh mà ngán ăn cơm thì các bạn cứ làm thử món bánh này. Hoàn toàn không có dùng bột nếp, nên là ăn bánh nó cũng không có bị ngán lắm đâu. Bột mình nó mềm mềm á, chứ nó không hề bị cứng, mà nó cũng không quá dẻo giống như mình làm hoàn toàn bằng bánh ít trần. Nếu mà mình ăn qua ngày hôm sau á, thì các bạn cứ để yên, mình đừng có cho thêm hành tím phi hay là rau cải gì lên hết. Thì cứ để yên mình hấp chín là được, qua ngày hôm sau mình ăn bánh vẫn mềm dẻo ngon, chứ nó không khô mà cũng không bị hư nữa. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng ha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh. Thì mời các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video hoặc là bấm vào góc trái video để chọn mua ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.